Trong video ngày hôm nay, chúng tôi sẽ cung cấp cho các bạn thông tin tiểu sử ca sĩ Thiên Ngân, con nuôi Phi Nhung. Hồ Văn Cường, Tuyết Nhung và Thiên Ngân là 3 trong số 27 người con nuôi của Phi Nhung. Cả ba đều có năng khiếu ca hát, nhưng hoàn cảnh gia đình khó khăn nên nữ ca sĩ muốn giúp đỡ để các em được học hành đến nơi đến chốn, cũng như có tương lai tốt đẹp. Tuyết Nhung, Hồ Văn Cường và Thiên Ngân còn đang đi học nên chị muốn các con chuyên tâm cho việc đến trường. Chỉ khi nào các con được nghỉ hè, lễ Tết hoặc cuối tuần, Phi Nhung mới đồng ý cho Hồ Văn Cường, Thiên Ngân đi biểu diễn. Chị dạy các con phải chuyên tâm học văn hóa và học hát thật nghiêm túc, thì sau này mới được khán giả đón nhận khi biểu diễn chuyên nghiệp. Cả Hồ Văn Cường, Tuyết Nhung và Thiên Ngân đều rất biết ơn những gì mẹ nuôi làm cho mình. Mỗi khi có thời gian rảnh, các em thường đến phụ mẹ ở quán chay tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cùng với các anh chị em nuôi khác. Thiên Ngân sinh năm 2003, cô sinh ra trong một gia đình rất khó khăn. Ngay từ nhỏ, nữ ca sĩ đã phải lăn lộn kiếm sống để phụ giúp bố mẹ. Cô được chú ý khi tham dự solo cùng Bolero 2015. Khi biết được gia cảnh của Thiên Ngân, Phi Nhung đã nhận làm con nuôi và chỉ dạy ca hát. Cũng giống Hồ Văn Cường, Thiên Ngân hát rất tốt nhạc dân ca. Ngoài ra, nữ ca sĩ còn hát thành thục cải lương. Hiện cô ở cùng bố mẹ đẻ tại Đồng Tháp. Khi có show diễn, cô lên thành phố Hồ Chí Minh diễn cùng mẹ nuôi Phi Nhung. Được biết, năm 2019, Thiên Ngân quyết định trở lại solo cùng Bolero, lúc này Phi Nhung làm giám khảo. Tuy nhiên, cô không tiến sâu ở vòng thi này. Hiện tại, Thiên Ngân vẫn đang tập trung cho việc học và trước mắt là kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia. Thiên Ngân bật khóc nức nở khi hay tin Phi Nhung qua đời. Đối với cô, giọng ca phải lòng con gái Bến Tre là tấm gương sáng để bản thân noi theo. Mới đây, thông tin ca sĩ Phi Nhung qua đời sau thời gian điều trị Covid-19 khiến nhiều nghệ sĩ, khán giả xót xa. Trong hành trình làm nghề, nữ ca sĩ khiến công chúng nhớ mãi bởi hình ảnh một giọng ca ngọt ngào, sâu lắng và hết mình vì nghệ thuật. Phi Nhung tỏa sáng trên sân khấu không chỉ nhờ giọng hát mà còn bởi tấm lòng thiện nguyện. Cô không ngần ngại góp ý cho đàn em, đứng ra nhận nhiều bé có hoàn cảnh khó khăn làm con nuôi, trong đó có Thiên Ngân. Thiên Ngân tâm sự với thanh niên, mẹ Nhung thương em lắm. Từ hồi mẹ bệnh tới giờ em cũng không được gặp mẹ. Em rất muốn khoe kết quả học tập với mẹ nhưng vẫn chưa được dịp thì mẹ mất. Em hứa với mẹ là em sẽ học giỏi rồi mẹ sẽ gặp em, vậy mà mẹ bỏ em đi. Thiên Ngân tâm sự trong khoảng thời gian làm con nuôi của Phi Nhung, giọng ca phải lòng con gái Bến Tre luôn mong muốn cô học giỏi, thành tài. Trong nghệ thuật, nữ ca sĩ cũng mong con gái nuôi ngày càng hoàn thiện và tỏa sáng trên sân khấu. Điều đó khiến giọng ca sinh năm 2003 nhớ mãi và không khỏi xúc động mỗi khi nhắc lại. Em nhớ nhất là mẹ kêu em tập hát cho hay, để không bị đứt hơi. Kỷ niệm của em với mẹ rất nhiều, đối với em, mẹ lúc nào cũng là một tấm gương sáng. Mẹ lúc nào cũng tỏ ra mạnh mẽ nhưng trong lòng của mẹ yếu đuối lắm. Mỗi khi có chuyện, em đều tâm sự với mẹ và mẹ động viên em rất nhiều, nữ ca sĩ bộc bạch thêm. Trước đó, khi hay tin Phi Nhung nhập viện điều trị Covid-19, Thiên Ngân thường xuyên đăng tải hình ảnh và những lời động viên mẹ nuôi trên trang cá nhân. Cô viết, con cầu mong ơn trên sẽ thấu hiểu lòng của con trẻ mà cứu độ cho mẹ, giúp mẹ được nhiều sức khỏe trở về bên cạnh những người yêu thương. Trong bài viết khác, Thiên Ngân bày tỏ, mẹ ơi, mẹ nhanh khỏe để đi cùng con lên trường nha mẹ. Con tin mẹ sẽ làm được. Con sẽ cố gắng không khóc đến khi mẹ trở về nhà. Cố lên mẹ. Ca sĩ Phi Nhung sinh ngày 10 tháng 4 năm 1972 tại Pleiku. Cô là một ca sĩ và có khả năng diễn xuất. Cô thành khi song ca với nhiều ca sĩ khác nhau. Phi Nhung mang trong người hai dòng máu Mỹ Việt khi cha cô là người Mỹ và mẹ là người Việt. Hoàn cảnh gia đình khó khăn, Phi Nhung chỉ được theo học đến hết lớp 6, sau đó chuyển sang làm nghề may mặc để kiếm sống. Trong khi mẹ cô lấy chồng và có thêm 5 người con cùng mẹ khác cha với cô. Trước đó, Phi Nhung không bao giờ được mẹ cô nhắc đến cha cô, là một quân nhân Hoa Kỳ đồn trú tại Pleiku trong thời kỳ chiến tranh tại Việt Nam. Từ nhỏ Phi Nhung đã thích nghe những bài cải lương và dân ca, điều này đã thể hiện trong đến những nhạc phẩm cô hát sau này. Lớn lên trong một hoàn cảnh không lấy gì làm tốt đẹp, Phi Nhung chỉ có một nguồn vui duy nhất là nghe những bài cải lương dân ca mộc mạc để rồi từ đó cô thấm nhuần được nét bình dị dân dã của quê hương để sau này cô chuyên hát những nhạc phẩm nói lên những sắc thái đặc biệt của đất nước, hoặc những mối tình bộc lộ nét giản dị, hiền hòa. Ngay từ tuổi ấu thơ, Phi Nhung đã có ước mơ trở thành một ca sĩ. Năm 1982, mẹ Phi Nhung qua đời khi cô mới được 11 tuổi. Mồ côi cả cha lẫn mẹ, Phi Nhung phải về ở với ông bà ngoại. Cô phải kiếm tiền và chăm sóc 5 đứa em cùng mẹ khác cha và mấy đứa cháu trong hoàn cảnh chật vật và túng thiếu. Vào tháng 10 năm 1989, Phi Nhung được sang Mỹ theo diện con lai do một người mợ bảo lãnh và cư ngụ tại Tampa. Cô gặp Phương Trinh, một nữ ca sĩ nổi tiếng người Việt tại một buổi biểu diễn từ thiện ở một ngôi chùa trên đất Mỹ. Nhận thấy những tài năng của Phi Nhung, Phương Trinh đã khuyên Phi Nhung tới California để thực hiện ước mơ của mình. Nhiều người bắt đầu yêu mến Phi Nhung sau khi nghe cô thể hiện nhạc phẩm song ca sông quê một, cùng với nam ca sĩ nổi tiếng Thái Châu. Và sau đó cô đã có một CD đầu tay góp giọng chung với hai ca sĩ lớn là Tuấn Vũ và Mỹ Huyền.
Trong một bài phỏng vấn gần đây, Phi Nhung đã tâm sự rằng, để có được tên tuổi lớn như ngày hôm nay, cô đã phải đánh đổi nhiều mồ hôi, nước mắt để theo đuổi với nghề, cũng như phải tự bán CD, miệt mài học thanh nhạc và không ngại kiên trì xin vào nhiều trung tâm âm nhạc dù không ít lần bị từ chối. Năm 1998, Phi Nhung là nữ ca sĩ ra nhiều album nhất. Cũng vì thế nên Phi Nhung được người trong giới và khán giả đặt cho nghệ danh nữ hoàng băng dĩa. Từ năm 2005, Phi Nhung chính thức được phép trở về biểu diễn tại Việt Nam và trở thành ca sĩ độc quyền của Trung tâm Băng nhạc Rạng Đông. Ngoài ca hát, Phi Nhung còn tham gia nhiều lĩnh vực khác như diễn viên điện ảnh, nghệ sĩ cải lương, nghệ sĩ kịch nói, nghệ sĩ hài, MC. Từ đó đến nay, cô luôn lao động cực nhọc để không phụ lòng sự yêu mến của người hâm mộ với hàng loạt những ca khúc gắn liền với tên tuổi của cô. Phi Nhung thu âm và cho ra mắt đến nay hàng trăm album và hàng ngàn ca khúc với nhiều thể loại khác nhau. Nhưng có một điểm chung duy nhất là những ca khúc mà Phi Nhung thể hiện đều gắn liền với hình ảnh con người đất nước Việt Nam, vừa truyền thống nhưng cũng pha lẫn chút tươi mới hiện đại. Phi Nhung luôn làm mới mình, luôn tiếp nhận mọi góp ý về chuyên môn để cống hiến, cũng như thử sức mình ở lĩnh vực mới để không phụ lòng mong mỏi của khán giả ái mộ. Những ca khúc cô thể hiện với những chủ đề ngợi ca quê hương đất nước, cảm thông sâu sắc cho phận người phụ nữ hay trong tình yêu muôn màu muôn vị, cũng như tiếng hát giản dị của Phi Nhung phục vụ phần lớn tầng lớp lao động nghèo. Phi Nhung là nữ ca sĩ nhạc vàng rất được mến mộ và là nữ nghệ sĩ thuộc hàng hát của Vi hiện nay. Phi Nhung là một giọng ca trữ tình được đông đảo khán giả trong nước và hải ngoại yêu thích. Trong hơn 20 năm hoạt động nghệ thuật, cô vẫn giữ được sự hút tên tuổi khi thường xuyên góp mặt trong các chương trình lớn. Tuy nhiên, bên cạnh sự nghiệp vẻ vang, nữ ca sĩ sinh năm 1972 lại là người khá kín tiếng đời tư. Nhiều năm chỉ nhận con nuôi và hạn chế nhắc đến chuyện yêu đương trên truyền thông. Đến tháng 4 năm 2017, lần đầu tiên Phi Nhung thừa nhận có một cô con gái ruột. Con gái của Phi Nhung tên Wendy Phạm, sinh năm 1992 và từng đỗ thủ khoa chuyên ngành y tá ở Mỹ. Tiết lộ lý do giấu kín con trong suốt nhiều năm, Phi Nhung chia sẻ rằng cả cô và con gái đều muốn một cuộc sống bình yên như bao nhiêu người khác nên không công khai mối quan hệ. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi nhé. Chúc các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống.